Cái này tình trạng là new full box. Đây bot đi theo là bot nhựa. Dưới này có mã vạch. Đây là giấy tờ đi kèm. Sản xuất năm 2019. Đáy lõm, bản thị trường nội địa Mỹ. Chủ đề là khắc. Dưới này khắc chủ đề Freedom, có nghĩa là chủ đề về hòa bình. Đây là một cái chủ đề về quyền con người gì đấy, quyền được sống, quyền được làm theo mong ước của bản thân. Nói chung là đây là chủ đề về quyền con người. Ý là mới 100%, chưa qua sử dụng, đẹp không tì vết. Mấy cái vết ngoang này là tay mình ngoang động vào. Bản thị trường nội địa Mỹ thì có tem đỏ ở đằng sau. Mình lách tem ra quay cho anh em một chút về ở bên trong. Vỏ ruột trùng năm 2019. Ok, cảm ơn anh em.